Xin chào các bạn. Hôm nay mình sẽ giới thiệu cho các bạn một cách gò một cái vòng tròn mà không cần phải dùng máy uốn cho mọi người. Đây là cái cách mà mình hay làm và mình cảm thấy nó rất chi đơn giản, dùng cho những cái sắt mà phi 6, phi 8, phi 10, phi 12, phi 16 vẫn gò được cho mọi người. Thì đầu tiên các bạn phải đo đường kính đường tròn và tính được cái chiều dài dây cung của cái đường tròn đó và cắt một cây sắt đúng bằng cái chiều dài dây cung. Và sau đó các bạn kiếm một cái cục sắt hoặc là cục ống gì đó có cái lỗ ở giữa đó, giống như cái hình trên mình đang gò nhá. Đó, và cứ đập từ giữa đập ra, vừa đập vừa ngắm nha mọi người. Các bạn vừa đập vừa ngắm để cân chỉnh hình tròn cho nó đều. Ví dụ như các bạn đừng đập quá đi thì mất công đập lại ha. Cái đập từ dần dần hai bên. Đập khi nào mà hai đầu cái sắt đó, nó chạm với nhau thì khi đó mình đem ra chấm hàn thì khi đó là thành một cái hình tròn. Hiện tại thì chỗ mình làm đơn chiếc thì mình dùng bằng cái chiêu này, mình cảm thấy nó nhanh và nó cũng gọn. Đó, các bạn thấy à, gõ từ ha, không cần gõ mạnh. Gõ mạnh nó sẽ bị méo và khó chỉnh hơn. Đối với sắt càng lớn thì gò càng khó, tại vì nó to, đập cũng nặng tay, nhưng mà vẫn gò ra được. Muốn tròn muốn đều thì chúng ta gõ từ nhẹ nhàng. Mình đang gõ cây sắt 8 nhưng mà nó khá rẻ ha, để cần cái hình tròn nhưng mà gõ từ. Đó, cứ gõ dần thì đến lúc nào hai đầu nó chạm vào nhau chúng ta đi chấm hàn lại thì thành một cái hình tròn. Thì, cách của mình là như vậy. Nhiều người thì bảo dùng uốn nhưng mà cái đường kính uốn, cái đường kính mà để uốn thì phải lớn, mình không có đường kính gì cả, mình dùng cách này ha. Thì video hôm nay thì mình giới thiệu cho mọi người cái cách mình làm. Mọi người thấy hay thì cho mình một like nhé mọi người. Cảm ơn mọi người đã xem video. Chúc mọi người luôn thành công và có nhiều điều may mắn trong cuộc sống. Cảm ơn tất cả mọi người.